Có một sự thật mà hầu hết chúng ta hiếm khi nghĩ tới. Ngay lúc này, trong cơ thể bạn đang tồn tại khoảng 30 đến 40 ngàn tỷ tế bào, một con số lớn đến mức gần như vô nghĩa. Nếu mỗi tế bào là một con người, dân số của chúng sẽ lớn hơn dân số trái đất hàng ngàn lần. Nhưng điều đáng kinh ngạc không nằm ở số lượng, mà nằm ở sự đa dạng. Hãy nhìn vào cơ thể mình. Da, cơ bắp, xương, gan, phổi và não, tất cả đều được xây dựng từ cùng một bộ DNA, cùng một bản thiết kế, cùng một bộ gen. Thế nhưng chúng lại trở thành những thứ hoàn toàn khác nhau. Điều này giống như việc đưa một cuốn sách hướng dẫn cho hàng triệu người. Một số người đọc chương về xây dựng, một số đọc chương về âm nhạc, một số thì lại đọc chương về y học, một số khác đọc chương về kỹ thuật. Cuốn sách giống nhau nhưng kết quả khác nhau. DNA cũng vậy. Tế bào da không khác DNA với tế bào thần kinh quá nhiều. Khác biệt nằm ở chỗ gen nào được bật, gen nào được tắt, gen nào đang hoạt động, gen nào đang ngủ yên. Đó là lý do một tế bào da biết tạo da, một tế bào gan biết giải độc, một tế bào thần kinh biết truyền tín hiệu điện. Mỗi tế bào đều có nghề riêng, vai trò riêng và danh tính riêng. Trong sinh học, quá trình này gọi là biệt hóa. Đó là quá trình một tế bào trẻ dần trở thành một chuyên gia, giống như một sinh viên mới tốt nghiệp chọn nghề nghiệp cho cả cuộc đời. Một khi đã chọn, thường sẽ không quay lại, hoặc ít nhất chúng ta từng nghĩ như vậy. Điều gì xảy ra nếu một ngày nào đó một bác sĩ phẫu thuật thức dậy và quyết định trở thành phi công? Một phi công lại quyết định trở thành kỹ sư cầu đường. Một kỹ sư cầu đường lại quyết định trở thành nghệ sĩ violon. Không cần học lại từ đầu, không cần đào tạo nhiều năm, mà ngay lập tức, chỉ đơn giản là thay đổi danh tính nghề nghiệp. Đó gần như là những gì đang diễn ra trong cơ thể sứa bất tử. Khi bắt đầu quá trình trẻ hóa, các tế bào của nó không chỉ quay ngược thời gian, chúng còn thay đổi bản thân. Những tế bào vốn đảm nhiệm một chức năng có thể trở thành loại tế bào khác. Những cấu trúc đã trưởng thành có thể được tháo dỡ và tái xây dựng. Hiện tượng này được gọi là chuyển biệt hóa, một trong những khái niệm khiến các nhà sinh học tế bào hứng thú nhất trong nhiều thập kỷ qua. Để hiểu nó đặc biệt đến mức nào, hãy nhớ rằng cơ thể người rất hạn chế khả năng này. Chúng ta có tế bào gốc, chúng ta có thể sửa chữa mô, có thể hồi phục vết thương, có thể tái tạo một phần gan, nhưng khả năng tái lập trình toàn diện như sứa bất tử gần như không tồn tại. Đó là bởi cơ thể người ưu tiên sự ổn định, và sự ổn định có giá trị rất lớn. Hãy nghĩ về não bộ. Bạn không muốn tế bào thần kinh đột nhiên thức dậy vào buổi sáng và quyết định trở thành tế bào da. Điều đó sẽ là một thảm họa. Sự sống phức tạp đòi hỏi trật tự, và trật tự đòi hỏi những giới hạn. Nhưng những giới hạn ấy cũng tạo ra một vấn đề. Khi cơ thể già đi, khi tổn thương tích lũy và các tế bào suy yếu, khả năng tái tạo càng trở nên hạn chế hơn nữa. Sứa bất tử dường như đi theo một chiến lược khác, ít ổn định hơn, linh hoạt hơn. Khi gặp nguy hiểm, nó không cố sửa chữa từng bộ phận. Nó chọn một giải pháp cực đoan hơn, tái khởi động toàn bộ hệ thống. Nếu cơ thể con người giống một thành phố đang xuống cấp, sứa bất tử không sửa từng tòa nhà. Nó phá bỏ toàn bộ khu phố rồi xây lại từ đầu. Điều đáng kinh ngạc là quá trình này không diễn ra một cách hỗn loạn. Nó được điều khiển bởi mạng lưới gen cực kỳ phức tạp. Hàng loạt gen được bật lên, hàng loạt gen khác bị tắt đi. Các tín hiệu hóa học lan truyền khắp cơ thể. Tế bào nhận lệnh, thay đổi vai trò, tái cấu trúc mô, khởi động chương trình phát triển mới.
Và đây là lúc câu chuyện chạm tới một trong những cuộc cách mạng lớn nhất của sinh học hiện đại. Bởi những gì Sứa làm tự nhiên, con người mới chỉ học cách thực hiện trong phòng thí nghiệm cách đây chưa lâu. Năm 2006, nhà khoa học Nhật Bản Shinya Yamanaka công bố một phát hiện gây chấn động. Ông tìm ra cách biến tế bào trưởng thành thành tế bào gốc đa năng. Những tế bào này được gọi là tế bào gốc đa năng cảm ứng. Nói đơn giản, ông đã tìm ra cách khiến một tế bào trưởng thành quên mình là ai. Nó trở lại trạng thái giống tế bào trẻ, có khả năng phát triển thành nhiều loại mô khác nhau. Khám phá này mang về giải Nobel cho ông và ngay lập tức thay đổi lĩnh vực y học tái tạo. Nhưng có một chi tiết khá thú vị. Trong khi các nhà khoa học phải mất nhiều thập kỷ nghiên cứu để tìm ra phương pháp đó, thì một con sứa nhỏ bé đã thực hiện điều tương tự từ hàng triệu năm trước. Không cần phòng thí nghiệm, không cần kính hiển vi điện tử, không cần giải Nobel. Tiến hóa đã nghĩ ra ý tưởng ấy từ rất lâu. Đây là điều thường xuyên xảy ra trong khoa học. Con người dành nhiều năm phát minh một công nghệ mới, rồi phát hiện tự nhiên đã làm điều tương tự từ thời khủng long còn chưa xuất hiện. Nhưng câu chuyện ấy vẫn chưa dừng lại, bởi chuyển biệt hóa mới chỉ là một phần của bí mật. Nó giải thích cách cơ thể tái cấu trúc, nhưng chưa giải thích được cách cơ thể chống lại tuổi già. Bởi ngay cả khi xây lại một ngôi nhà, bạn vẫn phải có vật liệu tốt. Nếu gạch đã mục, thép đã rỉ, nền móng đã hỏng, việc xây lại cũng không giải quyết được vấn đề. Vậy điều gì xảy ra với DNA của sứa? Điều gì xảy ra với những tổn thương tích lũy theo thời gian? Điều gì xảy ra với chiếc đồng hồ sinh học bên trong mỗi tế bào? Liệu nó có thực sự được đặt lại từ đầu, hay chỉ là một ảo giác sinh học tinh vi? Để trả lời điều đó, chúng ta phải bước vào lãnh địa của những phân tử nhỏ bé nhất, nơi thời gian để lại dấu vết của mình trên từng sợi DNA, nơi các nhà khoa học lần đầu tiên phát hiện ra một trong những chiếc đồng hồ bí mật của sự sống, một cấu trúc nhỏ đến mức vô hình, nhưng lại có thể quyết định tuổi tác của cả một sinh vật. Đó là telomere. Hãy tưởng tượng bạn đang sao chép một cuốn sách, sau đó sao chép bản sao ấy, rồi lại sao chép bản sao của bản sao, lặp lại hàng ngàn lần. Sớm hay muộn, lỗi sẽ xuất hiện. Một chữ mất đi, một dòng bị lệch, một đoạn văn bị hỏng. DNA cũng đối mặt với vấn đề tương tự. Mỗi khi tế bào phân chia, nó phải sao chép toàn bộ gen của mình. Hơn 3 tỷ ký tự hóa học lặp đi lặp lại suốt cả cuộc đời. Và đó là lúc chúng ta gặp một nhân vật đặc biệt, telomere. Nếu DNA là một sợi dây dày, telomere chính là phần nhựa bọc ở đầu dây. Nhiệm vụ của nó là bảo vệ, ngăn không cho vật liệu di truyền bị hư hỏng, ngăn không cho đầu DNA dính vào nhau, và không cho thông tin quan trọng bị mất đi. Mỗi lần tế bào phân chia, telomere ngắn đi một chút, rất ít, gần như không đáng kể. Nhưng thời gian có một sức mạnh đáng sợ. Nó biến những thay đổi nhỏ thành những hậu quả khôn lường. Một ngày, một tuần, một năm không sao cả, nhưng hàng chục năm thì khác. Cuối cùng, telomere trở nên quá ngắn. Tế bào nhận ra điều đó. Nó hiểu rằng việc tiếp tục phân chia có thể nguy hiểm, có thể tạo ra lỗi, có thể gây hỗn loạn, và thế là nó dừng lại. Các nhà khoa học gọi hiện tượng này là lão hóa tế bào. Có nghĩa là tế bào vẫn còn sống, nhưng không còn hoạt động như trước. Nó giống một công nhân đã nghỉ hưu, vẫn hiện diện trong nhà máy, nhưng không còn sản xuất, không còn đóng góp hiệu quả, đôi khi còn gây thêm rắc rối. Khi ngày càng nhiều tế bào bước vào trạng thái này, cơ thể bắt đầu thay đổi, da mất đàn hồi, cơ bắp suy giảm, khả năng phục hồi chậm lại,
hệ miễn dịch yếu đi, nguy cơ bệnh tật thì tăng lên. Đó là tuổi già, ít nhất là một phần của tuổi già. Nhưng rồi sứ bất tử xuất hiện và khiến toàn bộ câu chuyện trở nên phức tạp hơn nữa. Các nghiên cứu cho thấy loài sứa này sở hữu những cơ chế sửa chữa DNA rất đáng chú ý. Một số hệ thống kiểm soát tổn thương dường như được kích hoạt khi nó quay ngược vòng đời. Điều này không có nghĩa là sứa sở hữu gen bất tử. Khoa học không đơn giản như vậy. Không tồn tại một công tắc thần kỳ mang tên sống mãi. Thay vào đó, có vẻ như hàng trăm cơ chế nhỏ cùng phối hợp, sửa chữa, tái lập trình, tổ chức lại và khôi phục một dàn nhạc sinh học khổng lồ, trong đó mỗi gen chỉ chơi một vài nốt nhạc, nhưng khi kết hợp lại, chúng tạo thành cả một bản giao hưởng. Đó là điều khiến việc nghiên cứu lão hóa khó khăn đến vậy. Không có một nguyên nhân duy nhất, không một thủ phạm duy nhất. Tuổi già giống như sự xuống cấp của một thành phố với hàng trăm vấn đề xuất hiện cùng lúc. Bạn không thể sửa cả thành phố bằng cách thay một bóng đèn được. Đó cũng chính là khó khăn mà khoa học hiện đại đang gặp phải. Trong nhiều năm, người ta hy vọng telomere là chìa khóa cuối cùng. Chỉ cần kéo dài telomere, mọi chuyện sẽ được giải quyết. Nhưng thực tế phức tạp hơn nhiều. Một số tế bào có khả năng duy trì telomere rất tốt. Chúng gần như không già đi theo cách thông thường. Tế bào ung thư là một ví dụ. Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng một trong những lý do khiến ung thư nguy hiểm là vì nó phần nào thoát khỏi giới hạn tuổi tác. Nó tiếp tục phân chia, tiếp tục nhân lên và sinh sôi không chịu dừng lại. Nói cách khác, một trong những đặc điểm giống bất tử nhất trong cơ thể con người lại chính là thứ giết chết hàng triệu người mỗi năm. Tự nhiên thường có kiểu hài hước rất đen tối như vậy. Muốn sống mãi ư? Đây là cái giá rất đắt. Chính vì thế, bất kỳ công nghệ chống lão hóa nào cũng phải đối mặt với một bài toán cực kỳ khó khăn. Làm thế nào để trẻ hóa tế bào mà không làm tăng nguy cơ ung thư? Làm thế nào để sửa chữa cơ thể mà không phá vỡ những hệ thống an toàn vốn bảo vệ chúng ta? Đây là nơi sứa bất tử trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Bởi nó dường như đã giải quyết bài toán đó theo cách riêng của mình, ít nhất là ở quy mô của một sinh vật đơn giản. Và điều đó khiến các nhà nghiên cứu đặt ra một câu hỏi táo bạo. Nếu thiên nhiên đã làm được một lần, liệu chúng ta có thể học theo hay không? Có thể một ngày nào đó, con người sẽ tái tạo cơ quan bị tổn thương, có thể đảo ngược một số dấu hiệu lão hóa và kéo dài tuổi thọ khỏe mạnh thêm nhiều thập kỷ. Nhưng giữa khả năng đó và giấc mơ bất tử vẫn tồn tại một khoảng cách khổng lồ. Khoảng cách ấy không chỉ là công nghệ, không chỉ là sinh học, mà còn là tiến hóa. Bởi khi nhìn kỹ hơn, chúng ta phát hiện một sự thật đáng kinh ngạc. Có lẽ tuổi già không phải là lỗi của tự nhiên. Có lẽ nó là một lựa chọn, một chiến lược, một thỏa hiệp mà tiến hóa đã chấp nhận từ rất lâu trước khi con người xuất hiện. Và nếu điều đó đúng, câu hỏi tiếp theo sẽ còn lớn hơn rất nhiều. Nếu trẻ hóa là có thể, vì sao hầu hết sinh vật trên trái đất lại không làm điều đó? Vì sao tiến hóa không trao khả năng ấy cho tất cả? Và vì sao con người không sở hữu món quà mà một con sứa nhỏ bé lại có? Để trả lời, chúng ta phải rời khỏi phòng thí nghiệm, rời khỏi DNA và rời khỏi tế bào. Nhìn vào thứ đã định hình mọi sinh vật từng tồn tại. Tiến hóa, một quá trình không quan tâm đến hạnh phúc, không quan tâm đến công bằng và không quan tâm đến việc bạn sống bao lâu. Nó chỉ quan tâm đến một điều duy nhất: làm cách nào để truyền gen của mình sang thế hệ kế tiếp.